Hello, xin chào tất cả mọi người nhá. Hôm nay thì mình sẽ dạy mọi người cách xóa mật khẩu user trên máy tính Win 7 nhá. Thì mọi người sẽ vào cho mình mục là Start này, chọn Control Panel này. Tiếp đến mọi người vào mục là User này, vào mục User Account này. Đây, thì ví dụ đây là tài khoản của mình chẳng hạn đúng không ạ? Hoặc là mọi người thể vào thế này để chọn tài khoản user. Ví dụ mọi người có nhiều tài khoản chẳng hạn, thì mọi người chọn và mọi người vào. Thì để bỏ mật khẩu đi thì mọi người vào đây, change the password này. Thì cái dòng mật khẩu mọi người để mật khẩu cũ mọi người nhập vào này. Còn dòng mật khẩu mới và nhắc lại mật khẩu cũ mật khẩu ấy thì mọi người để trống. Và ấn change password là được thôi. Như vậy là chúng ta đã xóa xong mật khẩu cho cái tài khoản này. Đây, credit mật khẩu đây, password đây. Ok, thì cách xóa mật khẩu user trên Windows 7 đơn giản vậy thôi. Mọi người xem video cho mình xin nút like, một nút đăng ký kênh ủng hộ mình nhá. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.